Channel. Hôm nay Hồng Hạnh cầm cần câu đi đâu đó? Đi câu cá. Câu cá hả? Vậy mình đi thôi. Bữa nay mình câu đâu? Ở đi kia có cái hồ kìa. Nè mình đã nói câu đi. Cá nhiều quá. Hay là mình lại đó câu đi. Wow, câu được con cá rồi. Wow, câu được con vịt rồi. Wow, câu được con tôm rồi. Wow, câu được con cá rồi. HH Channel. Wow, câu được con cá rồi. Wow, câu được con hàng rằn rồi. Nó tới đây dặn thằng tao để. Wow, câu được con cá heo rồi. Wow, câu được con rùa rồi. Wow, câu được con cá rồi. Wow, câu được con cá rồi. Wow, mình câu được nhiều cá quá. Không mình đi nhiều thôi. Các bạn nhớ đăng ký kênh HH Channel nhé.